trong tuần hôm nay mình Châu Tiến Hưng là chủ tọa và bạn Kiều Đức Nam là thư ký. Thì trong vài video hôm nay thì chúng ta sẽ đi tiến hành xem video và tìm hiểu về cách tạo bộ project chart bằng Excel và thực hành tạo kênh chat bằng Google Sheet. Và sau đó chúng ta có thể thảo luận và trao đổi thêm về nội dung của bài hôm nay. Thì đầu tiên thì chúng ta sẽ xem qua về video của bài học. Share đâu ta? Share chỗ nào hả vậy? Đây. Thấy chưa? Okay, anh em thấy chưa? Mọi người thấy màn hình mình chia sẻ chưa nhỉ? Đây thấy rồi. Rồi bạn. Okay. Vậy thì đầu tiên thì mình sẽ bắt đầu với video bài học là tạo project charter bằng Excel. Quên mất cái nền toàn tiếng Anh ấy. Bạn tự tin tiếng Anh thì ok đấy. Sao có thể chúng ta vừa nghe vừa tra cũng được. Nghe thử nha. Bên dưới. Có cái nút phóng bên dưới nữa. Đấy, xanh. À. Ok. Mọi người ok nghe âm thanh không nhỉ? Chưa. Chưa. Bật đi phát đi. Chưa có tiếng gì. Không tiếng à? Xe lại đi, xe tích vào cái computer sao. Okay, computer. Và thầy quên. Ok, mình tiếp tục thôi. Template and artifact. What is a project charter? Well, it provides a big picture overview of the project, and it often does double entry as a business case. So according to the Project Management Institute, or PMI, a project charter organises and documents a project's needs and expected outcomes. So as you can imagine, it's very, very important. Now, this resource helps to provide a foundation for basing project decisions and ensuring that they are in line with company goals. So as such, it should include success metrics, how to accomplish the project, key players, and also goals as well. And it's imperative to work with team members to help define these attributes before you even get started. So that's another thing to quickly consider. Before you make sure that you meet with your project team and your sponsors before completing the template that we're about to create, because much of the information that is required will need to come from a discussion with those individuals, so your team members and your sponsors. But without further ado, let's get into the template. Now, I'm going to be providing some basic formatting on this template, but you can change it to how you see fit and how you like. I've just gone into the top here and I've changed the font. I've started this off by adding project charter template, and yeah, you could change this to, you could remove this, or you don't even have to include it, but it just gives us an overview of what we're looking to achieve here. So first and foremost, I would start off with a section at the top just called General Project Information. I'm going to bold that and I'm going to make this a little bit bigger here. So I'm going to use these buttons here. It's a little bit easier to do. I'm actually going to make that a little bit bigger, 16. I'm going to drag this out. So highlight over the column and drag this out. Now in the general project information, we just want to give a high level overview of everything regarding this project. So I would suggest including, I'm actually going to delete this row here. There we go. And we've got this is Calabria, this is Calabria as well. Now the first thing we're going to do is we need a project name.
So this can be anything such as you know, the type of client you're working on and the type of or working with and the type of implementation type. So what I'm going to do here is I'm going to select row 4 and 5. I'm going to create a border around this, all borders, and I'm going to highlight the heading section in a grey. So just to differentiate and to give whoever's updating this project charter a box to almost enter their text. So the project name could be we're going to put hardware upgrade at Bank A. That's the name of this project. Completely random, but you get the idea. Next, we're going to include information on the project manager. I'm going to highlight over the bottom right, and you see a little plus, and I'm going to click left click on my mouse, and I'm going to drag across 1, 2, and that will give that kind of formatting across. And I'm also going to do the same in the bottom. Now I just need to remove that text, it's no longer required. And we want to call this project manager because we need to include who the project manager is on this particular project. And the same again, we want to state who the project sponsor is. Next up, we are going to want to add some further information. And what I'm going to quickly do here is I'm going to copy, so Control C. I'm Control C on my keyboard, Control V. We're going to add this down here, and this time I'm going to remove this off here. This time I'm going to put email, so that's going to be the email of the project manager in charge of the project charter. So there's a whoever accesses this template knows who to contact regarding its contents, and I'm also going to create a new column here. We'll put phone. So this is basically the contact details of the project manager, and sorry, I should have that. And then the last thing we're going to do here is we're going to do organizational unit. So this could be something like a PMO, for instance, but you get the idea. Now, the other general project information we're going to want to include. So I've highlighted over these two columns, these two cells here, Control C, Control V. I'm going to do expected start date, and that's the expected start date of the project. And we're also going to have an expected completion date as well. Now, of course, I'm copying and pasting a previously created section, but you could copy and paste before you add the text. So, for instance, you could copy and paste here, and you might not even want this grey heading, but I just like it because it just brings out the detail and makes it a little bit easier to see on the eye. So really, really useful. We're going to do 2 more boxes. Estimated savings, if I can spell, and estimated costs. So as you can see, I'm going to Control C, Control V, estimated costs. So as you can see here, we're just getting that really high level. So select this, left click Format Painter, and here. And as you can see here, we're just getting that general project information, the key information at the top of the project. So really, really important kind of information right at the top. The next section we're going to create, so Control C on here and Control C on row 16. So now we want to do the project overview. So in this section, you're basically getting more information as to, why are we doing this project? Why does it need to be done? Now, I like to create a box here, so we're going to have, there's 5 different sections in this section, so we're going to have 1, 2, 3, 4, 5, and we're going to do a box like this. Now, all borders. Now we want the problem or issue, why are we doing this project? What's the problem or issue we want to resolve? Next up, we want the purpose of the project. So, can be quite similar, but often you'll find that these differ a little bit. And I'm just making the text bigger here, just to make it more, easier to see. I could probably do that up here as well. We could make all the, all the headings slightly bigger. I would recommend you do that. It just makes it easier if whoever comes into this template, and it's just easier to read, and it's just more visually better on the eye. So I'm just going to do all that first. Now we've got the purpose of the project, we've got the problem or issue, we've got the business case, the goals and metrics of the project,
And finally, the other bit of information here is the expected deliverables. So in order for this project to be a success, what is going to be delivered to, you know, the client or to the organization itself? So we've got these at 11, and I also like to put these in a grey as well, just to, you know, it just shows it's a key metric or core bit of information we're liking to pull out. Next up, be sure to include a section on the project's scope. So we'll change that here. Now we only need kind of 2 sections in this area of the charter, if you like. So we're going to have what is within scope. So, you know, what is the project looking to achieve in terms of, you know, how much work are we going to do? You know, what is the scope of the project? What does it aim to achieve? And what is outside of scope? So what is this project not going to cover, and what should not be kind of included here? You know, where are the limitations of this project? So they're the kind of key sections. I'm going to hit save. Obviously, always save your Excel files. You don't want to lose anything. Now, next up, we want to do a section on the tentative schedule. Now, in other words, you know, what are the key milestones of the project, and, you know, when are they expected to start and to finish? So again, we're going to do a box, if you like, a bordered area. And at the top, I'm just going to put in key milestone here, just so whoever kind of comes into this Excel sheet gets an understanding. I'll probably bold that out as well. And we need another column, so I'm just going to select all the cells here, bottom right, and drag across. So, sorry, bottom right, when you see the little plus, then left click and then drag across. We're going to put a start and we're going to put an end, or I could put finish here. Bold those and make those bigger as well. So I'm just going into the top here and changing the formatting, and I'm also going to, while we're here, select all of these cells, right click, we're going to format these cells. So these are going to be dates, so we want to change the category from general to date. Now you can choose your different, you know, option, your style, depending on where you are. You might tell from my accent that I am in the UK, English, but, you know, if you're in the States, or you want, you know, a different formatting, then you can choose accordingly. But I'm just going to put that for now. Now, the key milestones you want to include, obviously this will depend on your project, but, you know, you've got your kind of core milestones that you would want to include, such as, you know, form your project team, you know, define project scope, define phases. You know, you get the kind of idea. This will obviously depend on your project and what you look to achieve. You know, you could have anything in here. It really does depend what you're trying to deliver. So it could be a product rollout. You get the idea. Product review, that would probably come first, actually. If we switch those around, you know, you get the kind of idea. And then the last one you're going to want to have is something like a project summary, you know, closure. Project or something like, you know, document lessons learned. You know, these are the kind of key things that you'll need to be doing on your project. So I've just put those in as an example. I'm actually going to make those a little bit bigger as well. And then you can start putting in dates. So we could put in, you know, let's put in the 20th of September. You know, and then let's put in, this is going to last for 5 days. You know, you just get the idea. You just fill this out as and when, and as it's kind of agreed with your team members. So that's a tentative schedule section. The next section you're going to want to include is the resources on the project. So here you want to basically list, we're going to put 3 here. So the kind of key ones you're going to think you might want to include are, you know, your project team. So this could be, you know, you're the project manager, you might be the project manager. Well, you probably will be if you're pulling this charter together, but you could put people in here like, I don't know, your PMO contacts, or you could put in individuals like your product delivery specialists, those kind of things. So you got an area to put these individuals in. I'm just all I'm doing there is I'm copying and pasting from another cell that I want the formatting of. You can also go in the format painter. So if you click on a cell you want, left click on format painter, then you kind of drag it to where you want it. I'm actually going to make these grey as well. I quite like that. And yeah, so you'd obviously enter the data in there.
So we've got project team. The other ones I'd recommend are something like, you know, support resources, or even, I don't know, special needs. If you have any particular needs on the project, you know, expertise, and you could state that in here. Now, next up, you're going to want to include a section on costs. So, you know, you can have various different costs on your project, and, you know, it could be, you know, you just want to basically give an overview of your main cost here. So I like to start this off with a column heading called cost type. We could then have, you know, a cost description. We could then have, you know, the rate and perhaps the quantity, and then lastly, the, you know, the amount. So the amount it's actually going to cost your organization. So let's make that like that, and I'm just going to format paint here, and I'm just going to include, you know, this kind of formatting. Now, you know, this could be anything. This could be something like labor. It could be product procurement. It could be supplies. It could be IT. It could be, you know, anything, or it could, you might even want to throw it in as miscellaneous. Now, this is always a tricky spelling, but I think I got that. If I got that wrong, then please drop a comment down below and let me know how I should be spelling that. So let's put that for now. So these are the kind of costs. You know, this could be cost of product specialist. You know, he could be a contractor, for instance. So, you know, you might need to put that in. His rate could be, I don't know, $100 an hour, £100 an hour. You know, you might need him for 3 days. So I need to change this quantity here. So format cells, we want this to be a general. And on the rate, what you can do is you can highlight all the cells, right click, format cells, and put that in as a currency. And then the amount, you know, that's a total amount. So again, you might want to put that in as a currency, or, you know, even a number. We'll put that in as a number just as an example. So, you know, this is basically how much it's going to cost you. So £100 is his rate. We've got him for, say, 3 hours. It's going to cost us 300. So you get the idea here. You'd fill in the description, and I'm to keep everything kind of in sync, I'm actually going to highlight these in grey. So yeah, you know, the grey is just a good way to just break things out and just gives that kind of visual, you know, it just looks quite nice. So as you can see, the project charter is shaping up, and we're getting a lot of good information in here, and you would fill it out accordingly with your project team. Now, the next section to include is one on benefits. So if I can spell. So here, you know, we're going to put things in like, let's copy, Control C, Control V, remember, and Control C, Control V. So that's got our table quite quickly. So, you know, what are the kind of expected benefits of the project? Why are we doing this? You know, there's got to be a reason for the project, or there's no point in doing it. So we want to basically specify them here. You know, we can also put in things like, we could put something in like this as well. Sometimes you see project charters with benefits and customers, and here you could put things like key stakeholders. And another one that you'll often see in this kind of section, which I'd recommend you doing, is I would put in something like process owner. That's also quite important as well. You know, who are the main process owners on this project? Now, you can also put in here, you could put in something like, we're going to put in, so I'm going to copy and paste. No, I'll copy and paste. Yeah, let's copy and paste this section here. I will need to change this a little bit, as you'll soon see, but we're going to put some specific benefits of the project in this section. So here we're going to put, you know, there could be some cost savings for this, you know, undertaking this project. There could be some enhanced revenue. I'm struggling with my spelling today, bear with me. We could put in things like, you know, higher productivity. That's another benefit of a project. Improved compliance. Better decision making. You know, you get better decision making. So you get the idea. These are the main benefits of doing a project, and ones that you would obviously, you know, reasons why you'd want to perhaps do a project. You might not have all of these on every project. You might have one or two. You might have several. You might have several more. But, you know, that's the
that's the kind of idea here. And again, put in a description, you know, give people some context of what you mean. And then what I would probably do in the final section here, we don't actually need these, is I would, in the final column, I should say, we can put in estimated benefit amount. So this could be, you know, you could actually put a monetary figure on it. So, you know, this could be $1,000, or you increase revenue by 50,000, you know, and higher productivity, that's hard to put a monetary value on. Sometimes you'll see these with an actual, you know, sometimes numbers are given, but sometimes, you know, this could be blank. But yeah, it's good to have this column just in case, you know, you have particular cost savings that you want to call out. So we're nearly there. You know, we've got one more section to include, and that is going to be risks, constraints, and assumptions. Now, these are very important. It's very important to document these at the start of a project and to monitor them as you go on. You've got obviously a risk register to prepare and look after as you go along in a project, but you should include these at the start of a project. And this section, it only needs to be, we actually don't need that. We only need three kind of sections here, and basically you're basically just like including each one and an area to put them down, basically. So yeah, you want to document them in the relevant boxes here. And the last thing that you should do is a prepared by. So who's actually created this document? Who's created it? And actually, I'm going to do this format painter. I love doing that, as you can tell. We're going to do a prepared by, who they are. So title, you know, who is this individual? Likely be the project manager, but not always. And even then, you could have several project managers in your organization. And then you also want to put, so let's format this across. You also want to put the date. So when was this created? So put that in the end there. And that really, right, that shouldn't be like that. Format painter, we love that. I'm going to save. And that really is your project charter. That's a template in a nutshell. This is kind of what you would expect from you know, the PMI organization. This is what they would typically expect in a project charter. So yeah, go ahead, copy this template and create your own project charter. If you do want me to send you this particular template, I'll be happy to do that. Just drop a comment down below in the comment section, and I will get back to you, and I will outline how you can get this template. And in the meantime, please do hit the like button if this was useful. It lets me know that I should continue creating videos like this. And do subscribe if it was particularly useful and you want to see more videos that I release on project management and Excel in particular as well. So with all that said, I hope this template is useful, this tutorial you can follow along in your own time, and I also hope you have an excellent day. Ok mọi người ơi, vậy là mình hết video đầu tiên rồi đấy. Mặc dù video bằng tiếng Anh nhưng mà làm theo như hướng dẫn trong video thì chúng ta có thể tạo được cái project charter được. Mọi người chắc cũng hiểu phần nào nhỉ? Ok, chúng ta sang video tiếp theo về tạo Gantt chart nhé. Hello and welcome to Vertex 42. Watch this video to see how I create this Gantt chart in Google Sheets. It includes features like a dynamic timeline, as well as showing the progress of each task. First off, I'll add the basic information we'll want, including a spot to enter the project start date. The critical information for a Gantt chart is a list of tasks, each with a start date, the duration in days, and the end date. We typically group tasks within phases or categories, so I'll add 4 tasks under phase 1. Next, I'll add a start date and the number of days it will take to complete. I'll calculate the end date by taking the start date, adding the days, then subtracting 1.
I'll have task 2 start 1 day after task 1 ends. Now I'll fill in the rest of the data for us to work with. You can add and subtract dates because they are stored as numbers and just displayed in different formats. I'll copy these formulas down to create a second project phase. I'll make phase 2 start 1 day after the final task of phase 1. The next step is to create the date range or timeline for the chart area. I'll start with June 1st and drag that 6 more cells to the right to create a week. I want to display just the days of the month, so I'll use the custom number format D. It's important to realize these cells are storing the full date but only displaying the day of the month. Now I want to display the first letter of the day of the week in the cell below the date. First, I'll use the text function to display the abbreviation of the day of the week. Then I'll use the left function to grab just the first letter of that text. Next, I'll merge these 7 cells and display the date of the first day of the week. To display the full date, I'll need to change the number format back to the date default. Now I'll select the columns using Control Space and then copy them. I'll use a keyboard shortcut to paste just the formatting. Then I'll drag the data to copy it to the right. I want to add a 4th week, so I'll insert 7 more columns and copy the formulas 1 more week to the right. To make the timeline dynamic, I'll link the first cell of the chart area to the project start date. Then I'll use a formula to add 1 day to each of the next dates, and drag that to the right. Now when the project start date changes, the timeline will change too. First, I'll select the entire worksheet and change the vertical alignment to center. Next, I'll adjust the column widths. If you're looking for a more precise adjustment, you can click on the column drop-down and select Resize Column. Then you can type in the exact number you want. You can also select multiple columns and right-click to get the Resize Columns option. When formatting, I also like to turn off the grid lines. Now I'll do some general formatting of the first couple rows to make the important information stand out even more. I want to emphasize that the project start date can be modified, so I'll also add a border around it. Next, I'll select this area and set the horizontal alignment to center. I like table headers that have a slightly smaller font and are bold with a dark background and a light colored font. Next, I'll make each week's chart labels a bit more interesting. I made the main date left justified in bold. Now I'll decrease the font size to match the table header. I'll add a light background color and a dark gray border. Now I can use the Format Painter to apply those changes to the other 3 weeks. To make the Gantt chart easier to read, I'll emphasize the phase rows with a background color and then add horizontal borders for the tasks. I'll use the Format Painter again to apply those changes to the Phase 2 section. We could add bars by filling in the chart manually, but that's way too time-consuming. So instead we'll use conditional formatting to fill in these cells when the dates at the top of these columns are within the start and end dates. First we'll select all of these cells and go to Format, Conditional Formatting. Under Format Cells If, I'll select Custom Formula Is from the drop-down menu. Now we're ready to type in our formula. It's important to create the formula based on the upper left cell in the range.
We'll use the logical function AND, setting the date in row 4 greater than or equal to the start, comma, and the date less than or equal to the end. Think of this formula as being copied to the rest of the cells in the applied range, so we need to make the rows of the date references fixed by adding a $sign in front of the row numbers. We'll also make the columns of the start and end dates fixed by adding $signs in front of the column letters. I want the color of the bars to match the design better, so I'll change them to a dark blue. Now we have a basic Gantt chart, but let's continue to add more features. Our timeline currently starts on the same day as the project start, but I want it to always start on Monday. I'll edit this formula to subtract the weekday of the project start. After the comma, I'll type 3, which makes Monday a 0. Now the weeks in the timeline will start on Monday regardless. Next, I'm going to add an input that lets you scroll through the chart. Under project start, I'll enter display week. Next to that, I'll enter a 1, and then I'll use the format painter to make it match the project start. I'll fix the 1 being changed to a date by going to Format, Number, Automatic. Now I'll edit the first day in the timeline again to add the display week minus 1 times 7. Now when I change the display week, the dates in the timeline will update, letting me scroll through the chart. Next, I want to highlight the current day in the timeline, which is actually pretty simple. I'll select the rows in the timeline with the day number and letter, then go to Format, Conditional Formatting, and select Custom Formula Is from the dropdown. The formula will be a comparison of the date at the top of the column to the function today. I'll make the highlight red and the font white and bold. First, I'm going to insert 3 new columns. This first new column is for who the task is assigned to. The next 2 columns are where we'll show the task progress. I'll change these cells to the percentage format. Then I'll enter in some example data. In the next column, we'll create bars that represent these percentages. To do this, we'll use the sparkline function. First, I'll have it reference the cell with the percent. For the chart type option, I'll use bar. Then I'll set the color of the bar to gray. Finally, I'll set the maximum value to 1, so 100% shows a full bar. I'll take that formula and drag it down to the other cells in phase 1. I'll need to fix this error that happens when the reference cell is blank. It's an easy fix. We'll simply use the if_error function that returns a blank when the percent cell is empty. I'll copy this updated formula, select the cells I want to apply it to, then go to Edit, Paste Special, Paste Formula Only. I'll test it out in phase 2 to make sure it works correctly. I'm going to speed this next section up a bit, where I update the formatting of the new progress columns we just created. To finish things off, I'd like to see the duration of each phase, as well as group the tasks for easy viewing. I'll first use the min function to grab the earliest start date from phase 1's tasks. Then I'll use the max function to get the latest date. So now that we have a start and end date in the phase row, the bars will appear automatically. Now I'll copy and paste the min and max formulas into phase 2. Grouping rows is a great way to toggle the data you want to see in print. I'll simply select the rows I want to group, then go to Data, Group Rows. I can now see on the left the rows I have grouped, and I can show or hide them by clicking on the icon. For phase 2, I'll use a keyboard shortcut to group the rows. Now you can easily show or hide the tasks for both viewing as well as printing. I hope that along with this Gantt chart, you've also learned some great new skills in Google Sheets. If you like this video and want to see more, please subscribe to our channel. Ok, vậy là đã
xong cái video tiếp theo về tạo game chat. Anh em xem video xong cũng có hiểu được chứ? Okay. Video này Thì đây là kiến thức hôm nay chúng ta cần tìm hiểu. Đó là về tạo project charter và tạo game chat. Giờ thì chúng ta như công việc đã phân công từ tuần trước, thì bây giờ chúng ta sẽ check về các sản phẩm mà mình đã phân công vào làm. Well. Quên chết. Ok. Đây là cái file anh em đã làm và tổng hợp lại. Thì về template thì cái mẫu này ban đầu được định dạng ra thì gồm các mục như trên. Các general projects information. Đây là khuôn mẫu của cái lấy thừa được áp dụng vào trong nhóm 4 của mình thì ở đây gồm các thông tin như các tên dự án, email, các thông tin về project overview. Ở cái mẫu này ở cái bài của nhóm mình thì xem trên cái folder drive mình gửi trên Zalo ấy, thì cái đấy là bản chỉnh sửa cuối cùng ấy. Cái này cũng chưa phải là bản cuối cùng, thì sau cái bản này vẫn còn chỉnh sửa một chút nữa. Cái về đợi xíu, mạng nó hơi nhé. Ở trong cái plan ấy. Đó, project charter Đâu ở đây. Như đã tổng hợp thì đây là bạn chỉnh sửa cuối cùng của nhóm mình. Thì về tên dự án này đó là xây dựng một phần mềm thu thập dữ liệu và quản lý dự án và dự đoán đánh giá của nhóm chứng khoán. Đây là một phần mềm mà giúp cho người dùng thu thập dữ liệu chứng khoán từ các cái trang web tin tức chứng khoán và dự đoán giá cổ phiếu trong tương lai thông qua AI, trí tuệ nhân tạo. Và đây là người quản lý cái dự án là nhóm trưởng Trần Quang Tú, và các thông tin cá nhân của người quản lý dự án. Tiếp theo về phần project overview here. Đây là các mục đích của cái dự án này để mà giúp người dùng thu thập và phân tích dữ liệu chứng khoán một cách dễ dàng và nhanh chóng, giúp cho người dùng dự đoán đánh giá cổ phiếu và đưa ra các quyết định đầu tư thông minh. Và đồng thời đây cũng là phần mềm có thể sử dụng như một công cụ học tập và nghiên cứu trong lĩnh vực tài chính và đầu tư. Để các thành viên và các vai trò chức vụ của từng người. Theo về project scope thì gồm là các thu thập dữ liệu chứng khoán, dự đoán giá cổ phiếu và tạo các trang tính requirement. Về đầu ra sẽ là tạo ra một giao dịch chứng khoán. Không, cái đấy không phải đầu ra, cái đấy là gì à? Ngoài phạm vi á, scope về phạm vi á. Cái trong cái within scope đấy là những cái gì mình trong ứng dụng mình làm, còn cái outside là những cái mà không có trong ứng dụng mình, chứ không phải đầu ra. Ok, mình cảm ơn. Bị nhập mất.
Tiếp tục về phần nguồn thì là của đây là sản phẩm của nhóm 4, hỗ trợ để qua internet và những ứng dụng cần là Google Sheet API, sử dụng ngôn ngữ JavaScript, công cụ ChatGPT và AI. Tiếp theo là về tentative schedule. Thì là đây gồm các công việc chính và thời gian bắt đầu và thời gian kết thúc của mỗi công việc. Sau đó là phần cost về kinh phí. Thì các kinh phí đã được dự tính và dự tính cho các công việc của từng phạm vi, và các kinh phí được lên chi tiết và tính toán với tổng giá trị cuối cùng là 15 triệu cho một dự án. Tiếp nữa là sẽ về phần benefit và customize. Để đâu nhỉ? Còn cái Gantt chart cũng trong cái plan ấy. Trên đây là về tổng quát lại về những sản phẩm mà nhóm mình làm được về Project Charter. Tiếp đến sẽ là xem tổng hợp lại về Gantt chart. Thì đây sẽ là yêu cầu, đây là xây dựng một phần mềm thu thập dữ liệu và dự đoán giá của nhóm chứng khoán. Và bảng Gantt chart này sẽ cung cấp thông tin như là tên công ty, tên dự án, ngày bắt đầu của dự án và tuần hiển thị của dự án tương ứng với các giá trị ở dưới bảng này. Và trong bảng phân công nhiệm vụ thì sẽ có các giai đoạn, cũng có 2 giai đoạn là giai đoạn 1 và giai đoạn 2. Trong giai đoạn 1 thì sẽ phân thành các nhiệm vụ từ nhiệm vụ 1 đến nhiệm vụ 7. Và mỗi nhiệm vụ sẽ có báo cáo về tiến độ hoàn thiện của nhiệm vụ. Kèm theo đó là thời gian về ngày bắt đầu và ngày kết thúc, cũng như là tổng thời gian làm việc của mỗi nhiệm vụ. Trên đây sẽ hiển thị quá trình làm việc tương ứng với mỗi nhiệm vụ để tiện cho quá trình theo dõi. Và các nhiệm vụ khi hoàn thành đầu sẽ hiển thị đến đấy thông qua giá trị tại bảng process. Trên đây thì là sản phẩm về Gantt chart mà nhóm mình đã làm được. Tiếp đến thì chúng ta sẽ tiến hành làm về WBS, xây dựng các biểu đồ hay gọi là lực. Cái link đấy đâu ta? Cho chị gửi trên Zalo. Ok. WBS.
không làm dở mà các bạn. Ok. Thì thôi nói đi, chủ tọa nói đi. Thôi, ông tiếp tục đi. Ông tiếp tục. Không, bạn nói đi. Ui, bạn chủ tọa, tôi không dám. Thì, về phần biểu đồ WBS thì nhóm đang trong quá trình thực hiện. Thì nay nhân trong buổi họp thì mọi người cùng ngồi thảo luận và làm chung luôn. Thì đầu tiên như thầy hướng dẫn ở trước thì đầu tiên sẽ là tên dự án, tiếp theo là tên các package. Các package chính thì cần đặt tên ở dưới dạng là danh từ. Và sau các package thì sẽ đến các nhiệm vụ nhỏ hơn, và tên sẽ để dạng động từ đầu tiên. Ok, cái WPS này phải làm xong rồi in ra lưu dạng PDF hoặc là gửi lên cái plan nữa không? Nhưng không cần đâu, để nguyên đây sao ấy. Không, nhớ là thầy có bảo là đưa vào cái mục gì, mới đầu thì bảo đưa thầy ở mưa mục check gì đấy, mà sau thầy bảo về cái plan thì phải. Đúng rồi. Mình yêu là buổi trước thầy có yêu cầu là sau khi hoàn thiện này để chuyển sang PDF mà nộp, nhưng mà nộp trong cái plan luôn, vì vẫn đang trong một kế hoạch chưa thực hiện. Vậy đi Hưng bỏ cái bôi đen phát Hưng này, sửa cho. Cái này nó là khó nha. Mà trong cái WBS này mình có nên thống nhất kiểu chữ không nhỉ? Để hết tiếng Anh hoặc là để tiếng Việt? Không, thường tiếng Việt, tiếng Anh Để lấy nhé. lộc gì? Thôi thì thôi bạn, Ok. tiếng Anh thì cũng hơi căng đấy. Kiểu thiết kế và tạo biểu đồ thị để hiển thị sự thay đổi của cái giá cổ phiếu, đúng không? Thì là design and create biểu đồ charter này, đồ thị là cái gì đấy, to show the trend of stock, cái gì nhỉ, cổ phiếu đó gì đó. Cũng nói chung là chuyển sang tiếng Anh hết thì rất là khó, một số người không biết thì khó hiểu ấy. Với cả nhiều từ chuyên ngành có khi mình dùng không chuẩn nữa. Từ chuyên ngành của cái cái đấy không chuẩn nữa. Ok. Chúng ta chỉ cố gắng hiểu, làm đúng hiểu thôi. Còn xem nào, còn 3 cái nữa thì là chuyển sang cái nào nhỉ anh em nhỉ? Anh em cho ý kiến đi. Cái này cần tuân theo cái yêu cầu trong đề tài. Làm như yêu cầu đề tài, mà còn là 3 cái nữa ấy. Tôi cũng không chắc chắn lắm nên tôi cũng chưa điền. Mấy cái cuối đúng không? Tầm đấy.
Phải xem thử thế nào, tôi không chắc. Cái đây buổi trước tôi cũng xem qua nhưng mà thấy nếu như mà xếp ở đây thì nó cũng có vẻ không hợp lý cho lắm. Ba cái nữa thì cái tìm hiểu Google Sheet, tìm hiểu về Google Sheet API ấy, thì khả năng vẫn ở trong cái đấy, cái thu thập dữ liệu ấy. thế thì là Thì vẫn thêm một cái ở bên này. đây. Tách ra tìm hiểu Google thì JavaScript này, tìm hiểu về Google Sheet API này, Ừm, tách ra hai cái nữa. mình sẽ gắn chung này xong rồi mình sẽ chia ra mấy cái. Thêm ở ChatGPT nữa, thì cái phân tích thì AI thì để cho phân tích, còn ba cái kia thì để trong ấy được. Và thậm chí một cái kiểu cái ChatGPT là mình cho cả bên thu thập dữ liệu và cả bên phân tích cũng được. Phân tích cũng được. Tức là một cái mình phải áp dụng cho cả hai một cái. Bên này có ba cái này, bên này sẽ là ba cái nữa này. Thì tí làm thêm cái requirement list nữa. Bên này ba cái này, còn hai cái cuối sao? Tìm hiểu cấu trúc, còn 4 cái cuối này. Cái cuối thì là toán học của phía tương lai. Đây chắc là đây là phân tích analysis Cái được dữ liệu liên tục và tự động thì khả năng là cho ở hai gói luôn cũng được. Cái gì hai gói? Thế là ở bên phân tích cũng có cái cập nhật dữ liệu tự động, mà cả bên thu thập thì cũng tự động luôn ấy. Tự động. Có yêu cầu về tự động đâu. Sử dụng là kế toán dự báo này, cái này cho là Dữ liệu liên tục tự động này.
Không còn là phân nhỏ nữa đúng không? Thiết kế biểu đồ đồ thị, cập nhật dữ liệu liên tục và tự động. Cái crawling này cũng có thể là analyst đấy. Tạm thời cho vào trong analyst ạ. Cái này cho mình crawling đi. Cái crawling hợp lý hơn. Cái này sẽ là xem nào. Mình dùng một sheet à? Ok. Yeah. Lại mất rồi. Ok đấy. Hợp nhất rồi. Còn cái thiết kế cái cập nhật dữ liệu liên tục phải được 6 cái này. 4 cái nữa kiểm thử của đánh giá tính năng. Cái kiểm thử đánh giá tính năng thì là của cái gì? Đánh giá tính năng là cái đấy kéo phải cả bên đấy đấy, ở hai bên luôn đấy. Hai bên luôn đấy. Kiểu gì phải kiểm thử chứ. Kiểm thử và đánh giá cái tính năng của phần mềm sử dụng rất cần thiết. Tôi nghĩ là crawling đi, tại vì analyst là thường thường là chỉ nó liên quan đến phân tích thôi, là nó build mấy cái thuật toán để mà phân tích ấy. Chứ thường thường không liên quan đến kiểm thử lắm. Một hai ba bốn năm bảy, tài liệu hóa phần mềm. Cái này sẽ là analyst này, tài liệu hóa phần mềm là analyst này.
thực hiện các báo cáo đầy đủ ở đề tài cái trong nhóm analyst à? Thực hiện báo cáo đầy đủ gì nhỉ? Thì là kết quả là analyst rồi. Điều cuối là tích cực cập nhật kiến thức. Cái cuối có nên cho vào không? Cái cuối là tích cực cập nhật kiến thức ấy. Thì cái nào là chất lượng nên chắc là có link. Chắc là bỏ qua cái kiến thức đi, chắc để À, nhưng hoàn thiện và nâng cao chất lượng phần mềm thôi. chất lượng phần mềm. Okay. Nếu lên phần đấy phần cái kiến thức thì thôi. Chất lượng phần mềm. Ariane. Ariane hết. Chậm. Một bạn sửa cũng đi, sửa thành Ariane hết với cả phông 12. Ô đen này. Ok luôn này, cái ai hết rồi này. Ấn 12. Đây, Đây là sửa cho đẹp không nhỉ? trông không tệ lắm. Cái nhỏ nhỉ? Này à. Cho đấy. Ok. Ui, mất rồi. Cái để sửa nhá. Ok. Không tự động. Ông chia luôn đi bạn. Ok. Chia thêm ai làm cái gì là xong. Chủ tọa. Chủ tọa đang bối rối. Về cái phần chi về mình để nhóm chuyện hợp lý hơn. Ok.
cái kia là ở bên cái bảng requirement phải không? Cái kia là ở bên bảng requirement phải không? Đâu, cái nào? Requirement list này. Không biết nữa, cái RIP là cái gì ấy? Mà thầy bảo sửa khả thi này phải. Thì bảo sửa khả thi ấy. Mà tôi không biết Như là nào? Kiểu khả thi thế nào đúng không? cái tìm hiểu này có thể Tìm chat hiểu trên GPT gì đấy. Khả thi à? Chắc là tính độc lập các nguồn dữ tính độc lập với các nguồn dữ liệu phần mềm đáp ứng. Của tính độc lập này cái gì vậy? Hợp lý. Hay. Chuẩn đấy. Mà mấy cái kỹ thuật này thì phải là Tìm hiểu. kỹ thuật phân tích kỹ thuật là cái này là phải tìm hiểu khả năng kết nối lập trình. Và khả thi thì do là Đấy, chỉnh cái gì đấy phải là thế. nó cũng hợp lý đấy các bạn ạ. Khả năng kết nối, khả năng rồi cái này Thì là do thành viên của nhóm có thể làm thì là nó khả thi. chuẩn quá này nữa các bạn, nó lại hợp lý, nó lại quá chuẩn. Thì cũng đúng. Cái rap này sao nhỉ? Cái này không biết. Rồi thôi, nếu như mấy cái hàm này lạ vậy. Kết quả của mảng không được mở rộng vì nó sẽ ghi đến diện trong A4 này. Lỗi tên bạn tính chưa được giải quyết. Chị tên bạn tính chưa được giải quyết. Tên bạn tính Biết điền thế nào? Lại mất rồi. Ok. Sao? Không biết. Em reference thì sao ấy? Refer, viết tắt của reference là cái mô tả. Wow. Không biết mô tả thế nào chứ. Cái này có khi phải nghiên cứu thêm các bạn ạ. Outcome standard là chuẩn đầu ra này. Outcome standard. Chuẩn đầu ra là đáp ứng nhu là gì? Cái outcome standard là gì nhỉ? Tiêu chuẩn của kết quả. Ở cái ID này là gì vậy? Requirement reference à? ID này cái người đảm nhiệm hay gì ạ? Rank ID. Plan là kế hoạch này.
khó nhỉ. Đáp. Bạn Lan kia tôi hỏi thêm đấy. Còn cái outcome standard thì nên điền thế nào? Ồ, này hình như trước không có yêu cầu. Standard tiêu chuẩn đầu ra. Thì chuẩn đầu ra tìm hiểu thì phải hiểu thôi chứ sao. Đây chuẩn đầu ra vẫn như này, vẫn chưa tìm đi là hiểu được phương pháp này. Chuẩn đầu ra thì Ôi, yeah. Đây là cái cái VKPF bây giờ là làm xong rồi phải không? đúng rồi. Ok, giữ bên này nhá. Còn cái requirement list này Tôi nhớ là cái cột E này không có yêu cầu sửa thì phải. cái yêu cầu cái cột E này chắc mình bỏ được, nhưng mà cái cột B thì sao? Cột B thấy mấy nhóm khác cũng để kiểu ID bừa. ID Rank ID chắc không phải là lấy theo của kia đâu nhỉ? Chẳng nhớ lấy theo về ID ở đây à? Chứ không phải đâu. Request ID cái đây là request ID khác mà. Request ID là cái chỉ cái ID của cái request ấy. Nếu thế thì chất tự tạo thôi. Quan trọng là cái cột A là không biết thế nào. Thằng chắc là kiểu số thứ tự rồi. Cột A này nó liên quan đến cột plan này. blank D4 Thử xem nào. Không được. Có cần tạo một cái biên bản này không? Không. Tuần sau học mới tạo nhá. Ủa thế tuần sau vẫn là tôi à? Đúng rồi bạn. Nó lại hợp lý. Đấy. Phải vắt cái máy tính cả ngày. Thế, tuần sau thực hành mà sẽ vác máy tính. Quên nhập. Tuần sau nữa. cái Cái này có thể là gì?
gì nhỉ? Chà. Mọi người còn thắc mắc gì về hay là góp ý về gì về phần bài hôm nay không nhỉ? Chưa, tạm thời là chưa có bạn. Ok, thì hiện tại cơ bản này mình cũng hoàn thành các yêu cầu ở trong buổi ngày hôm nay rồi. Nếu như mọi người không còn ý kiến gì chắc mình sẽ kết thúc buổi học ngày hôm nay ở đây thôi nhỉ? Trước khi kết thúc thì mình nhắc chút là phần thư ký thì tạo thêm một cái bản meeting để tạo thêm một cái bản meeting để đấy nghiệm của họp hôm nay này, với lại gì kìa, quên mất rồi. Với lại mình lại nhóm phó thì làm cái đánh giá giúp mình nhé. Ok. Cuộc đi buổi hôm nay cũng thế, bây giờ cũng muộn rồi. Em check lại các yêu cầu ngày hôm nay xem còn cái gì không. Tạm thời chưa có đâu. Ok nhé. Về cái yêu cầu bài 4 là xem lại video bài 4 tạo tệp PowerPoint thì phải làm cái hòm các thứ thì mình coi như có làm xong hết rồi á. Thì thầy yêu cầu thì gửi thôi. Thầy cũng không yêu cầu gì đâu, nhưng mà không biết lịch thực hành là như nào nhỉ? Đây là Buổi sau thực hành đâu Hình như là K1 à? đi K1 á. đi theo danh sách lớp hay theo nhóm nhỉ? Chắc là theo nhóm thôi. Tao nghĩ vậy. Ở đây thầy có ghi K1 nhóm 1 đến 4, K2 trùng thì có thể đổi, nhưng mà nhóm mình thì chắc là sáng thứ ba là học chắc là đi K1 thôi. Còn ai mà có kiểu bận gì đấy thì Cho phải xin thông báo với thầy cho đổi lịch thành với ca khác này hoặc với lớp khác. Đấy, mọi người chú ý cái vấn đề đấy nhé. Ok, lưu ý. Phòng mấy năm Mấy năm là tầm 8 rồi. lớp mình là lớp 001 đúng không? Nó lớp mình lớp mình không một. Ok. Đấy, mà xem xét lịch có thể đổi ca vậy lớp mình, hoặc là đổi để xin sang học lớp khác đấy, cái gì người thông báo với thầy sau nhé. Còn buổi họp hôm nay thì coi như cũng đủ nội dung rồi, thì mình kết thúc. Còn ai thắc mắc gì có muốn trao đổi gì thì trao đổi trên nhóm Zalo. Ok. Vậy mình dừng cuộc họp đây nhé.